vậy là bao nhiêu đôi rồi? Không như. Mày xếp còn đôi nào không? Còn nửa đôi. Còn đôi nào để ngày mai không? Vậy em mang dép đi. Bây giờ nói vậy chị Linh mày cũng đôi luôn. Tài năng mà. Trong hộp mày lôi hộp ra mày xếp. Cái hộp nó đã trước mà. Là sao đây? Ai biết ba mẹ mua giày mới đâu. Thấy cái hộp tưởng hộp xúc xích. Thôi năn nỉ xin lỗi mà. Không có phải năn nỉ xin lỗi gì hết trơn á. Bộ hết thương con rồi hả? Hết thương nổi rồi. Rồi ráng thương lại miếng thôi. Mẹ nó không có thương nổi nữa. Thôi mà chuyện có lớn gì đâu. Khen. Làm như cháy nhà không bằng. Cháy nhà một ngày lao bao nhiêu lần? 20 lần. Không phải lát bao nhiêu lần? Biết bao nhiêu lần? Không nhớ. Cái nhà có bị lớn hay hả? Nhà với lỗ mũi. Thôi. Chết thì gọi thì chết chứ. Tôi mà chết mấy người đừng hối hận nghe. Công sức nuôi tôi bự cản vậy rồi. Giờ quýnh tôi chết. Mấy người đừng hối hận nghe. Giờ thử con ra đây. Không biết. Con muỗi này nói là quýnh con 10 cây đúng không? Con cây à. Đúng không? Không có đúng. Mẹ nói quýnh 10 cây là con nhớ đúng không? Đã nói là không có nhớ. Đúng không? À, không. Quýnh một cây vô đất nè. Sao mà. Ha. Cũng nhả nữa. Quýnh kia luôn đi. Quýnh này nữa. Quýnh mày như phủ bụi vậy á. Quýnh như phủ dê. Đau đớn gì đâu. Ừ, đau đớn gì đâu. Cái rồi. Không. Tay. Thôi. Cho. Em quýnh vô đầu lắm nghe. Thôi à, bỏ qua. Nữa. Tại buồn ngủ quá mà. Hả? Tỉnh rồi. Mày đổ tay mày nha. Tao thiểu bỏ cái lỗ tay mày. Cho mày biết đi cho. Hả? Để lỗ tai sao canh cửa được bà nội. Lỗ tai nhanh lên đi. À, xin lỗi mẹ nhanh lên đi. Lên. Không thể nghe lên. Ở chung với ông bà thì tôi quải ghê luôn. Cắn hư có mấy chục đôi giày mà làm ứng. Nó bắn tôi luôn đi. Mày quay cái mặt đây. Thôi nghe tức rồi đó nghe. Thôi. Không thể nghe lên. Thôi. Này. Không mà. Giỡn chứ đừng giận nữa nghe. Rồi, xin lỗi mẹ đi. Xin lỗi mẹ. Xin lỗi mẹ nhanh. Xin lỗi mẹ nhanh. Nhanh mẹ. Xin lỗi chưa? Xin lỗi rồi. Hôm nay con biết lỗi chưa? Biết rồi. Hả? Biết rồi. Đừng giận nữa nghe. Con biết lỗi chưa? Biết rồi. Mày bốc hứa cắn dép thôi chứ không cắn giày nữa. Không cắn giày nữa. Xin lỗi không? Biết rồi. Cho ôm ấp cái nha. Để thiện cảm nha. Xin lỗi nha. Xin lỗi rồi hả? Rồi, xin lỗi rồi. Nhìn thấy xin lỗi quá trời luôn. Yêu ta muốn chết là bộ hoài. Thôi nha, quê nha.